Đó là nhà Liên Hoa Sinh. Bạn có tin được không? Ở quốc gia này, việc hút thuốc là phạm pháp, phá rừng là trọng tội. Và nếu bạn không có nhà cửa, nhà vua sẽ trực tiếp cấp ruộng đất cho bạn làm ăn xây nhà. Phahoka đang trong chuyến đi tới xứ sở rồng sắm, một trong những vương quốc tách biệt nhất. Chào mừng tất cả mọi người, cô chú anh chị đã đến với quốc gia Bhutan, nơi mà du khách không được phép đi tự túc. Mỗi ngày thì bạn phải đóng phí là hàng trăm đô la. Và tại sao người ta lại vẽ củ quý lên tường để mà cầu may? Tại sao một quốc gia nghèo về GDP lại tự nhận mình là hạnh phúc nhất thế giới? Và vì sao oxy ở đây lại sạch đến mức có thể khiến bạn cảm thấy say? Hãy coi tiếp hành trình này, chúng ta sắp bước vào một vương quốc vốn lấy bình yên làm truyền thống. Họ chỉ muốn ẩn mình trong những đồi núi của dãy Hy Mã Lạp Sơn, chả thèm can dự tới mấy chuyện lùm xùm trên thế giới. Mình là Phahoka thích phiêu bạt thế gian, và đồng hành cùng mình còn có những cô chú anh chị thích xê dịch. Hãy bắt đầu hành trình hạnh phúc hôm nay. Bhutan, vùng địa đàng của thượng giới. Tổng quan về đất nước Bhutan. Cái quốc gia này nó nằm tuốt tuốt ở trên cao, nép mình ở bên hông dãy Himalaya, nên người ta gọi nó là vương quốc Kim Cang. Nằm kẹt cứng giữa hai ông lớn là đất nước Ấn Độ và Trung Quốc. Diện tích thì đâu đó tầm có 38.000 cây số vuông thôi. Tính ra thì nó còn nhỉnh hơn cái Long An của mình chút xíu. Nhưng mà ngặt nổi, ở đây không có đồng bằng thẳng cánh cò bay đâu à ngang. Toàn là núi cao sừng sững, vực sâu thăm thẳm, với mấy cái thung lũng xanh mướt rượt hà, toàn là cây thông. Bởi vậy người ta ví Bhutan như là một pháo đài được thiên nhiên bao bọc, tách biệt hẳn với cái thế giới ồn ào ngoài kia. Và đoàn Phahoka đang có mặt tại quốc gia này đang cảm thấy rất lạ. Cả một cái quốc gia mà dân số chỉ có tầm 800.000 người. Tính ra thì dân số của cả nước Bhutan còn ít hơn là một cái quận ở Sài Gòn mình nữa đó. Nhưng mà dân ở đây ai nấy cũng hiền khô à. Dân số chủ yếu là người Ngalop với người Sachop. Đi đâu thì cũng thấy người ta mặc đồ truyền thống hết trơn á. Nam thì mặc go, còn nữ thì mặc kira. Ở đây không có chuyện chàng lắng xô bồ chửi lộn, ai cũng từ tốn. Mà con người thì quá là thân thiện, họ rất là nhiệt tình. Trời ơi, chị thích lắm luôn. Đặc biệt hơn nữa, Bhutan là quốc gia duy nhất trên thế giới lấy Phật giáo Mật Tông làm quốc giáo. Và đây cũng là vương quốc Mật Tông cuối cùng trên thế giới. Bhutan thì có thể nói là quốc gia Mật Tông duy nhất và cuối cùng. Dù là rất là cạnh Tây Tạng và có những cái nét tương đồng nhưng mình thấy rất là khác nha. Tây Tạng thì đa phần người ta sẽ thực hiện nghi thức ngũ thể nhập địa, nhưng ở Bhutan thì người ta chỉ đi bộ hành hương thôi. Và trong những dịp lễ hội này như thế này thì người ta có thể đi tới vài tiếng đồng hồ, có khi cả ngày ở những vùng quê để đi tới Punakha để mà đi viếng ngày Liên Hoa Sinh. Mà cái này mới là quan trọng nè. Muốn đi tới Bhutan không phải cứ muốn xách ba lô lên là đi được đâu. Chính phủ họ đã quy định là du khách phải đi theo đoàn, có hướng dẫn viên đi theo canh me, và mỗi ngày phải đóng một cái phí gọi là phí phát triển bền vững. Hiện tại thì mức phí này thường dao động là từ 100 tới 200 đô la Mỹ cho một đêm lưu trú mỗi người. Anh chị thấy cái chính sách kích cầu du lịch là 100 đô một ngày của Bhutan như thế nào? Cũng hợp lý thôi, để mà mỗi một khách du lịch đó đóng góp một cái phần nhỏ để mà Bhutan, một nước hạnh phúc nhất thế giới ha. Họ được phồn vinh hơn, họ được phát triển hơn. Với lại theo chị nghĩ là kiểu như là họ giữ gìn, chứ còn nếu mà không có đóng 100 đô thì tất cả mọi người sẽ ao ạt. Đúng rồi, ai cũng đi được. Là nó sẽ phải giữ gìn bản sắc. Đúng rồi, phải giữ gìn bản sắc. Thà là với số lượng đó mà bản thân cái người khách du lịch đến cũng cảm giác rất là thoải mái. Không có phải chen chúc. Đúng rồi, đó, không có xô bồ. Chị thấy cũng hợp lý. Chỗ luôn không thấy gì trơn. Bhutan nha, 1, 2, 3. Chào đi. Bây giờ thì Ca sẽ chỉ cách để đi tới Bhutan một cách tiết kiệm hơn, đảm bảo là để dành được mớ tiền để mà qua đây ăn ớt với uống trà bơ à ngang. Muốn đi vương quốc Kim Cang mà không muốn đâu ví tiền thì quý vị cứ canh theo cái lộ trình này cho mình. Thông thường thì mấy đại gia hay là bay thẳng, mấy hãng hàng không quốc gia thì giá của nó chát dữ lắm luôn. Còn mình thì đi kiểu vlogger trải nghiệm, nên đoàn của mình đã bay với hãng Indigo. Trong một thì đoàn Phahoka đã bay
tới thành phố Kolkata của Ấn Độ. Đây chính là trạm trung chuyển vàng để đi vô Bhutan đó nghe. Trang tiếp theo, thứ nhất là mình có thể bay từ Kolkata, bay ngắn chỉ có 1 tiếng đồng hồ là tới sân bay Paro. Đây là sân bay quốc tế duy nhất của Bhutan, nằm kẹt giữa mấy cái hẻm núi cao chót vót. Nhớ là hãy chọn ghế ở cửa sổ để mà có thể ngắm toàn cảnh những rặng núi tuyết của dãy Hy Lạp Sơn. Đáp xuống đây là một trải nghiệm thoát tim. Đây là một trong những sân bay nguy hiểm nhất thế giới. Chỉ có đâu tầm vài chục phi công là cấp được phép để đáp xuống sân bay này thôi hả. Không phải tay mơ nào cũng nhào vô được đâu à nghe. Sân bay Paro nó ngộ lắm, nó nằm kẹt cứng giữa hai dãy núi cao 5.000 m. Đường băng thì ngắn ngủn mà phi công thì phải lạng lách qua mấy cái sườn núi, sát rạc mấy cái nhà dân luôn mới đáp xuống được. Bay mà rung bần bật, lách qua lách lại mấy cái hẻm núi, coi mà hồi hộp thế bà nội. Vừa bước xuống máy bay thôi là quý vị sẽ bị ngợp bởi cái vẻ đẹp của nó. Nhà ga sân bay Paro được xây y chang như là một cái pháo đài cổ kính thứ thiệt, với những cái hoa văn chạm trổ tỉ mỉ. Mái gối thì đỏ rực giữa thung lũng xanh mướt rượt. Bước xuống cầu thang máy bay thôi ta nói, hít cái không khí lạnh mát một hơi thôi, nó trong lành tới tận tâm can. Phía xa xa là mấy cái dãy núi tuyết phủ trắng xóa. Mình hứa luôn là ai bước xuống rồi cũng sẽ quên hết mệt mỏi của mấy tiếng đồng hồ bay liền luôn đó. Rồi lấy video gọi vô đây chụp hình tiếp nữa rồi kìa, trời ơi. Không bao giờ mới xuất được khỏi sân bay này nữa. Không giới hạn đâu Limit. Cô Mai ơi. Ôi chỗ này bây giờ cũng đẹp quá ha, ta trang trí đẹp ghê nè. Lỗ luôn đó cô. Kìa, Vương quốc Bhutan. Có chữ chào mừng mọi người tới với Vương quốc Bhutan. Wow, sân bay có hình của gia đình hoàng gia đây. Đây là quốc vương. Wow, quốc hậu. Ôi, sân bay dễ thương quá vậy, có làm mô hình những cái tô viện nè. Nhỏ cưng ghê. Bên đây cũng vậy nữa nè, sân bay làm thủ tục nhập cảnh rất là nhanh bởi vì làm gì nhập cảnh tự động. Wow, tô viện đây cưng quá vậy. Ở Bhutan này có bộ bán tranh hình của gia đình hoàng gia, rất là được khách. Đây, đó là được ưa chuộng luôn. Nhiều người tới đây chỉ để mua hình của gia đình hoàng gia để trong nhà thôi. Bán hình công khai luôn, cùng với nhiều vị chư tăng, các vị hòa thượng cao tăng. Ủa, có hình chụp ở Hạ Long nữa nè. Hình gia đình hoàng gia chụp ở Hạ Long mà mặc đồ thường dân nè. Sau lưng mình đó là Thimphu, thủ phủ, thủ đô của đất nước Bhutan. Thung lũng với những căn nhà đó là nhiều màu sắc ở dưới kia. Xung quanh là tới đây có một loại cây duy nhất là cây thông mà. Không còn cây gì khác ở thủ đô và toàn đất nước Bhutan hết. Mát mẻ, rất là dễ chịu. Đoàn thì hạ cánh xuống Paro. Paro là sân bay, có sân bay duy nhất của đất nước Bhutan luôn. Chào buổi sáng đoàn mình, chào đoàn mình đến với ngày thứ 2 ở Bhutan nhá. Rồi, sao hôm nay ai cũng tươi, ai cũng rạng rỡ hết trơn vậy, mọi người đi đâu vậy? Cô Mai đâu vậy? Lễ hội, đi lễ hội Bhutan. Thimphu có lẽ là thủ đô duy nhất trên thế giới mà không có đèn giao thông, không có tên đường và cũng không có số nhà. Thủ đô còn là nơi có bức tượng Phật bằng đồng mạ vàng lớn nhất của cả nước, nhìn xuống cả thành phố bên dưới như là để độ cho đất nước này luôn bình yên. Đúng là quốc gia mà giữ gìn bản sắc cực kỳ tốt luôn đó. Kiến trúc ở đây đồng loạt đều rang nhau, không có lại tạp Âu Á. Ngay cả cái đồn cảnh sát cũng theo kiến trúc truyền thống luôn đó. Trời ơi, thiệt là đáng nể gì đâu. Punakha, ở đó có một cái lễ hội, hình như là mỗi năm đều tổ chức hết lễ hội để tôn thờ ngài Liên Hoa Sinh, là một vị thánh đi từ Ấn Độ qua bên Tây Tạng và thành lập phái Mật Tông ở Tây Tạng. Bây giờ thì đoàn của mình sẽ đi từ thủ đô Thimphu qua Punakha, thì sẽ đi qua một cái đèo cao tới 3.500 m, cho nó rất là lạnh. Mình sẽ ngừng lại để tham quan và chụp hình, rồi sau đó đi tới Punakha thì chỉ có độ cao khoảng 1.500 m thôi, nó sẽ ấm hơn ở đây. Rồi hôm bữa qua Kolkata Ấn Độ thấy ai cũng giật vợ chân, qua đây cái thấy ai cũng tươi rói lên, khác hẳn luôn á trời. Rạng rỡ lên, tươi tắn luôn. Em thấy hình như em họp ở đây đó. Họp Bảo Nhưỡng rồi đó. Họp với đất Phật không không? Rồi đoàn mình sẽ bắt đầu hành trình đi tới Punakha. Hôm nay là lễ hội hả cô? Mặc đồ rất là đẹp. Đây là trang phục lễ hội của người Bhutan nha. Và bây giờ chúng ta đang có mặt tại đèo cao tới gần 3.500 m. Thấy lạnh không? Anh chị thấy đâu có lạnh không? Nhưng mà vui là được rồi. Rồi anh chị thấy mặc trang phục truyền thống của Bhutan thấy sao? Rất là đẹp. Nhìn anh như là đại gia Bhutan sống trong một cái hoàng cung. Hôm nay đi vi hành vậy đó. Những bộ đồ trang phục này đó của Bhutan. Cô đặt thì sao mà được cái bộ đồ nổi vậy? Con
lấy đại con rồi tự sao mới trùng hợp vậy? Cô lấy đại hay là cô tự chọn? Hay là cô dành trước? Gặp người quen mọi người ơi. Ôi sao có duyên dữ vậy? Hèn chi hình này thấy Trời con quen. Anh chưa qua từ hôm nào? Anh chưa qua hôm nào? Ở Thiên Phu hôm qua. Hay vậy tới đây mà vẫn gặp nhau là quá. Có gì xứng đáng nhớ rồi. Ba về cũng chung chí rồi đó. Không có đi bay. Đi qua cửa khẩu Ấn Độ. Có Ấn Độ chứ không có bay thẳng Baro. Chúc cả nhà mình cát tường. Không ngờ mà qua đây. Đắp Phật tiếp. Trời, không ngờ qua đây gặp nhau là chứng tỏ là quá là có duyên. Quá là có duyên luôn hả? Rồi cả nhà mình giơ tay chào nhá. 1, 2, 3. Rồi làm cho tim cái đi nè. Tiếp theo họ tới cố đô ấm áp nhất của Bhutan. Punakha là thủ đô của Bhutan suốt hơn 300 năm. Tới tận năm 1955 mới dời thủ đô về Thimphu. Ngặt cái là ở đây địa hình thấp hơn mấy chỗ khác nên khí hậu rất là ôn hòa, dễ chịu dễ lắm luôn. Người ta gọi đây là thủ đô mùa đông của giới tăng lữ. Vì khi mà chân tình ở Thimphu hay là Baro đang rung cầm cập vì những đợt gió lạnh rét thì các vị chư tăng và Đức Pháp Vương sẽ lại xuống Punakha để mà tránh rét. Chỗ này đích thực là thung lũng phụ mẫu của Bhutan, quả không sai luôn. Một bên là sông Cha mạnh mẽ, còn một bên là sông mẹ hiền hòa, ôm lấy pháo đài cổ kính đẹp nhất xứ này. Ở đây cái gì cũng nhẹ nhàng hết, từ cái nắng ấm áp cho tới những nụ cười của người dân. Đi Bhutan nói thiệt không ghé Punakha là coi như mất hết cái sự lãng mạn của chuyến đi rồi đó bà con ơi. Cố đô này có nhiều cái nhất của xứ rồng sắm lắm nghe. Đây chính là nơi có cây cầu treo dài nhất Bhutan tới 160 m bắc qua sông Đực. Cái độ nguy hiểm ghê lắm luôn á nha. Cao hơn Canada mà dài hơn Canada luôn. Khi mà chúng ta bước lên tới giữa cầu, gió núi thổi tới lồng lộng, dàn cây thì kêu cót két lọc cọc. Nhìn xuống dưới chân là dòng nước màu xanh ngọc bích chảy cuồn cuộn phía dưới muốn rung cả giò. Người ta tin rằng mỗi khi mà những cơn gió đi qua sẽ làm những lá cờ rung lên, cuốn theo những lời kinh cầu bình an tới khắp muôn phương, lan đi khắp thung lũng. Quá trời nhiều luôn, vẽ màu sắc lên cũng đẹp cơ chứ. Rồi nhìn sơ sơ tưởng đâu là cái máy bay coi nè. Này Bhutan Airlines luôn nè. Bhutan Airlines. Máy bay bắn ngay tên lửa luôn. Ôi, hiệu hình này là siêu thật nè, này không phải là ai tạo đâu, con người tạo nha, có cánh luôn. Thì liên gia trong liên gia. Hai con double luôn. Vẽ lên để làm cái gì? Đây ở đâu mọi người đi trong cái làng này thì nhà nào cũng sẽ vẽ cái hình tượng khổng lồ như thế này. Còn có hình giống như của chư thiên phi thiên đang bay lên trời nữa nè, còn phóng túy ra nữa nè. Rồi bên kia nhà kia cũng có một cái nữa nè. Mình nhìn rất là nghệ thuật nha, chứ không có ý tưởng xa xấu gì ở đây hết. Nhà nào cũng vẽ cây súng trước cửa nhà để giống như trừ tà vậy đó. Những điều xấu xa tới sẽ bị bắn bay đi. Thôi đây là một cái làng mà mọi người thấy nè, người ta tôn thờ linh vật như thế này. Ở đây còn có một cái ngôi đền mà mình có thể cầu con nữa nha. Đây toàn là linh ga, tưởng đâu là một cái chỗ bán đồ chơi không à. Nhưng cái kia là nó hơi tầm bậy bạ, như cái này là người ta rất là theo phồn thực tín ngưỡng, tôn thờ những gì gọi là sinh sôi nảy nở, mang đến hạt giống cho cuộc sống của chúng ta. Quá trời màu mè. Cô qua đây thấy mấy này thấy sao cô? Cái này là gọi là Jinja của đất nước của Bhutan. Nói chung là đầu tiên qua thấy nó kỳ kỳ, nó ngại ngùng. Nhưng cuối cùng qua đây nhiều ngày mình thấy ở đâu nó cũng thờ, thậm chí trong chùa. Trong chùa cũng thờ. Hãy vậy nữa không? Trong chùa vẫn làm thờ. cái động tác mà mình thấy mình cũng hết hồn. Cầm cái hàng lên cô. Trời ơi khoe hàng kìa. Sao bên đây thích khoe hàng chứ không biết nữa. Quá trời bự rồi. Ơi. Nãy giờ ông khè hàng không ngoài kìa cô. Ngã vô lòng không đi. Nãy giờ ông khè hàng ngoài kìa. Trước cửa nhà ai cũng có cái này hết trơn. Thấy nó bình thường, thấy mọi người bình thường. Ở đây mà nhà nào mà không trưng này mới là kỳ á. Không trưng mới cái này ta gọi là tín ngưỡng luôn á. Đó, mà không biết thấy... mua qua hải quan người ta có bắt giữ lại, người ta tưởng đồ chơi nữa nè. Cái này không có đâu, sơn phết kiểu này không có đâu con ơi. Người ta nghĩ đi về mua về chân rồi. Cũng đẹp á con. Giờ để trong nhà người ta bước vô ta hết hồn. Chắc là chạy luôn.
Chứ không ta nghĩ mình tâm tà á con. Cái kìa. Rồi, ta kêu không được rồi kìa. Nhưng mà ở đây gọi là tâm linh. Dạ. Ở đây là tâm linh mà trong chùa nó còn thờ Ta có ý nghĩa lắm đó nha. Ý nghĩa lắm. Mà nãy tới mà mình đặt lên đầu là cái này á con. Thì đó là trong chùa người ta nãy người ta làm phép thì mình coi lấy cái này đặt. Dạ, Phải đặt lên đầu mình. ta đền lên trán mình, cái đó là làm bằng đồng. Ngôi chùa Cầu Con độc lạ ở Punakha, Bhutan. Sao? Nè, ông nói 7 năm cưới vợ mà không có con, tới đây cầu có con đầu lòng nè. Sao 7 năm? After like 4 months, we got a happy news. She was 2 months pregnant. Boy So, girl. it's a baby girl. It's a baby girl. So it's called Chimidema. Chuyện kể là ngày xưa ở đây có một ông thầy tu được coi như là tới điên của vương quốc, vốn là một bậc cao tăng đại trí tuệ, nhưng mà ông lại không thích ngồi một chỗ gõ mõ tụng kinh đâu. Ông chuyên dùng mấy cái chiêu mà tréo ngoe để mà chửi xéo mấy người tu hành giả đạo, hay là mấy ông quan quyền hành hống hách. Ông muốn dạy cho người ta rằng đạo nằm ở trong tâm, chứ không phải là cái vẻ bề ngoài đạo mạo đâu. Truyền thuyết kể rằng có một con quỷ cái chuyên quấy nhiễu dân lành ở đây. Thay vì dùng kiếm hay là gậy thì ông thánh điên này đã dùng chính cái linh ga của mình để làm pháp khí. Ông đánh cho con quỷ đó chạy té khói, rồi còn đuổi theo tới tận thung lũng Punakha, đè nó xuống rồi nhốt vô một cái gò đất, chính là chỗ mà ngôi chùa Chimi Lakhang ngày nay. Chùa bây giờ rất là linh, là nơi tín ngưỡng để cầu con. Không chỉ có người dân bản xứ mà dân bốn bể từ Âu sang Á đều tới đây để mà cầu mong cho thụ thai. Không tin thì mọi người cứ lật cuốn sổ vàng ở trong chùa ra mà coi. Có rất nhiều cặp vợ chồng từ Mỹ, Anh, Nhật tới đây để mà cầu, và thành công mỹ mãn luôn rồi. Khoa học cũng không giải thích nổi luôn. Chị nói sơ về tập phong tục vừa rồi ở đây đi. Tour guide nói với mình là nếu mình đeo cái phương vật lên trên vai và đi xung quanh ở chùa 3 lần thì mình mong muốn có con là mình sẽ có được. Cái đó nặng cái đó 45 kg, nặng lắm, đi muốn còng cái lưng rồi rất là nặng. 3 vòng hả? 3 vòng. Và phải thành tâm nữa, phải cầu. Mình đi mình đọc theo cái câu chú nữa. Oma no ha hum. Và được và vô trong thì được sư thầy tụng thêm một chút nữa và cầu nguyện cho mình. Rồi chúc anh chị sẽ trong năm nay có hỷ nha. Dạ cảm ơn. Hy vọng. Và có hy vọng. Mà nãy rút cái xăm á thì thầy nói là con trai. Có đặt tên là Lankin. Vậy là hai đứa đầu với đứa sau cách nhau bao nhiêu tuổi rồi? 16 tuổi. 12 tuổi. Chuẩn bị đi ăn đề tháng nha cô. Đi ăn thôi nôi. Đi ăn thôi nôi đi. Đề tháng nhỏ xíu rồi thôi nôi nó còn vui vui. Tất cả là nhờ vào niềm tin, phải có niềm tin thì mọi việc đều có thể xảy ra và thành sự thật theo ý nguyện của mình. Cố đô Punakha cũng là nơi có trò chơi mạo hiểm duy nhất của Bhutan, đó chính là vượt thác. Nhờ nhiều núi non nên nước ở đây chảy rất là xiết, đẩy xuồng phao đi nhanh như là tàu siêu tốc. Cảm giác cực kỳ phơi dữ luôn. Có đoạn thì sông rất là phẳng lặng để mà ngắm những làng quê bình yên trong lành của Bhutan. Tranh thủ chơi để mình còn lẹ lẹ đi về đi dự lễ hội nữa nghe. Lễ hội bắt đầu rồi. Rồi đây là anh Sonam. Sonam là một cái tên rất là phổ biến. Sonam trong tiếng Bhutan nghĩa là may mắn. Anh này là anh Hên nha. Anh Hên sẽ dắt mình đi tham quan cũng như là giới thiệu cho cả đoàn về thông tin của quốc gia hạnh phúc Bhutan. Bây giờ thì cả đoàn vừa tới Punakha, là một thị trấn gọi là cố đô của Bhutan.
cách Thimphu, thủ đô là khoảng 2-3 tiếng lái xe đó. Trời ơi, cái đường đèo đi mà nguyên đoàn xe hết trơn luôn. Rồi ở sau lưng mình đó chính là pháo đài của Punakha. Mọi người thấy xung quanh là những hàng cây phượng tím vào mùa thu, khoảng tháng 8 là hoa phượng tím này nở rộ luôn. Dưới là một con sông gọi là sông Đực với sông Cái, nên hòa quyện của hai con sông này sẽ xây nên pháo đài. Pháo đài này được xây dựng để mà gọi là giống như ngày xưa để kỷ niệm chống lại quân xâm lược Tây Tạng. Bây giờ mình đang đi trên một cây cầu bằng cây rất là đẹp để tiến vào bên trong pháo đài. Hôm nay cũng là một ngày lễ rất là đặc biệt bởi vì ngày lễ Punakha. Rồi đi luôn nè, đi luôn nè. Yeah, so tomorrow we have the last one. So this is the second last day festival. Vậy là giờ lễ hội này diễn ra 3 ngày, hôm nay là ngày thứ 2, mai nữa ngày cuối cùng. Mình sẽ ở đây tối nay mình ngủ đây, mai mình dự thêm buổi sáng nữa rồi mình đi. Wow. Trời ơi, trên đó ong quá trời ong luôn kìa. Tổ ong không á? Trên đó là tổ ong không kìa, thấy không? Tổ ong kìa. Rồi bây giờ mọi người sẽ bước vào bên trong pháo đài. Mọi người thấy là trong những dịp lễ hội như thế này thì ai cũng mặc đồ gọi là truyền thống hết. Bhutan có thể nói là một trong những quốc gia mà giữ truyền thống của mình rất là tốt. Người dân đều phải ăn mặc gọi là rất là chỉnh tề và cầu kỳ, mặc một trang phục như thế này đâu phải là đơn giản đâu. Sau khi được hai phụ nam mặc đồ thì bây giờ tới hai phụ nữ, hai chị em gái tới để canh y nữa. Và đặc biệt là cái ống tay này bắt buộc là phải mang nha, phải đeo vô. Và nam thì màu trắng, còn nữ thì nhiều màu sắc hơn. Đậu ở đây là phải mang một cái ống tay màu trắng vậy nè, quấn vô nữa. Ôi, cái bộ đồ mà kỳ công hơn là kimono Nhật Bản nữa. Hồi đó mặc kimono là thấy tốn công sức, thời gian lắm rồi, còn này còn kỳ công hơn nữa. Còn kim tay vô đậy chứ nè. Bộ đồ mặc mình sáng nay đâu có được đâu, phải có người phụ mới được. Phải có người giúp chứ đâu có thể nào mà mặc cái bộ đồ này coi nè. Vậy mà ở đây đa phần ai cũng mặc bộ đồ này để đi làm, đi học chứ. Tại vì mình sinh hoạt hay ăn uống gì đó, cái phần tay này rất là dễ bị dơ ngay cánh tay á. Rồi. Xin mời chúng ta hãy đi lễ hội này. Lễ hội này Trước khi vào John thì người ta sẽ đi xoay vòng kinh luân trước. Ở đây có ông chú này giống như đang quyên góp tiền múa vui cái gì? Quyên góp tiền công đức. Đây, xoay qua đây nhìn cái coi. Trời ơi, đẹp trai vậy? Quỳt ơi, gom tiền công đức đây hả? Đây là một lễ hội có thể nói là giàu trong những dịp đầu năm mới, trong lịch âm của người Bhutan luôn, cũng vào dịp năm mới của người Việt mình vậy đó. Và đây là lễ hội mà để tưởng nhớ và tôn thờ ngày Liên Hoa Sinh. Và trong những dịp lễ hội này như thế này thì người ta có thể đi tới vài tiếng đồng hồ, có khi cả ngày ở những vùng quê để đi tới Punakha để mà đi viếng ngày Liên Hoa Sinh ở trong pháo đài John ở Punakha này. Đây là trang phục của những chiến binh ngày xưa khi mà họ chiến thắng người Tây Tạng qua đây xâm chiếm á. Thì trong lễ hội thì người ta cũng sẽ diễn lại những cái trận đánh ngày xưa để kỷ niệm cái việc mà chiến thắng. Đây là những gia đình mà họ phải đi rất là xa, những thôn làng thôn quê đi lên đền thờ này, họ đi bộ để mà giành được vị trí đẹp, để mà được cầu phúc trong những lễ hội lớn như thế này tại Bhutan. Đây là công tác chuẩn bị. Đây là lễ hội mặt nạ nổi tiếng ở Punakha. Đó giống như tượng trưng cho ngày Liên Hoa Sinh nè. Đó là ngày Liên Hoa Sinh. Các sư thầy đang mặc trang phục. Rồi phải đeo cánh tay lên nè, mặt nạ nè. Đây rất là nhiều mặt nạ trong hình dáng kỳ dị. Cái miệng này là con mắt đó nha, là con mắt là cái miệng.
Trời ơi, công nhận nha ca. Trời ơi, chị nghe nói là Bhutan là đất nước hạnh phúc, mà chị tới đây là công nhận là không phải hạnh phúc là vì họ giàu có, mà vì cuộc sống của họ rất là đơn giản. Ôi, làm cho chị dự cái lễ hội này xong chị cảm thấy chị cũng rất là hạnh phúc theo họ luôn. Bởi vì cuộc sống họ đơn giản. Hóa ra là trước giờ mình phức tạp hóa quá, mình cơm áo gạo tiền quá cho nên mình không cảm thấy mình happy được. Bỏ trà đá xi trên người. Dễ thương. Mà cô chưa có thuê đi đất nước nào mà cô giục giỏ sách, cô giục lum la mà cô không sợ mất hết trơn. Cái này kêu là Momo nha. Dạ cái này qua bên này gọi là Momo nha. Há cạo với mình qua là Momo. Giờ xem á. Momo là kiếm tiền đó, Momo. Mình lại được ăn chay nữa. Để xem món ăn Nghĩa Trang. Quá là trong lành, thức ăn là chị thích nhất, nó rất là gọi là tinh khiết và organic. Đồ hữu cơ. Trời ơi, chị rất là thích luôn và không. Bình thường. Đây dễ thương nha. Có cái gì mình Môi rồi hồng ngộ đẹp như chợ như son vậy. Đó, cái chân mày của nó kìa sắc đẹp. Cái này là cái đồ vỏ cô. Được. Đó là sai lại coi. Món này là mỡ hả? Bơ. cái này là Bơ bò. Bơ làm từ cái gì? Bò dắt chứ gì, bơ thì có sữa. Bơ là từ bò dắt nè, sữa nè, bơ từ bò dắt nè. Ở đây là Bhutan. Đặc sản là đặc trưng ở đây nè. Rồi thôi, cứng á. Dân mà yếu ăn không được đâu, cứng quá. You don't put it inside your throat. Nói là chưa lắm rồi biết không? Ớt chiên hả? Trời ơi, tưởng đâu là khoai tây chiên. Cay không? Mà vậy này là ớt chiên. Cái bàn trong là cay không? Quá thơm, mà nó không cay nha. Đâu cay đâu. Ở trong sườn sực giòn giòn, có mùi ớt. Đem lên chiên bột. Thôi giờ mới biết ở Bhutan người ta cũng rất là chuộng ăn trầu nha. Thích ăn trầu ai cũng nhai trầu hết. Cô này bán trầu nè. Ở dưới gốc cọ bồ đề. Ngồi xung quanh và uống sữa bò dắt, ăn bánh bò. Cô ăn kìa. Đây là trầu nè. Trầu cao. Chưa anh, sao mà phải rót cái gì vô? Nước me, rót nước me vô. Cho hết một cái vào miệng luôn. Cho hết cả cái vào miệng luôn. Tháo chua dữ rồi trời. Chua lên. Dân là quá à. Chua quá. Chua chịu nổi. Chúng ta chinh phục. Ở đây bánh đá đẹp nè, chỉ có chỗ này thấy bánh đá đẹp thôi. Đó, thay cái nét xin đó đó. English. No English. Quay này đi đâu? Quá trời ơi. Cho mọi người đi trước đi, mình đi lẹ mình hơi cho đã đi. Trời, lẹ lắm bà ơi. Trên đường núi anh đi. La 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 la. La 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 la. La la. Tay cũng đi ngựa nữa. Chị lên chị. Tập nãy giờ rồi con. Rồi cô đi lên luôn đi, đi bộ theo đường đó. Rồi đi lên luôn cô. Kìa đây nhân vật hay nhất của cả đoàn. Đi dẫn đầu luôn. Gần 70 đuổi. Ôi ôi. I'm so proud of you. Leader. Trời ơi. Ông bác thanh niên này quá trẻ rồi. Quá hay luôn. Không chống gậy luôn mấy chứ.
dắt cả nhà đi chùa. Mà hôm nay mà đi sao sắp xếp sao mà đúng ngày nay là ngày rằm luôn, rồi rằm tháng Giêng nữa. Hồi xưa đâu có được những cái nấc thang như vậy đâu. Bây giờ là mới có là nấc thang. Giờ cô không nghĩ sao, rồi tháng mưa rồi chờ mưa rồi sao đồ ăn mà ta đem lên tới đây mà đi cực khổ như vậy nữa. Cô ngưỡng mộ những người mà người ta tu ở đây thật quá hay luôn á. Đi là cứ đi thôi chứ đừng có nghĩ là đi rồi sẽ đến. Thở không nổi luôn á. Đi du lịch cùng Foca là phải trải nghiệm là nè, sức khỏe tốt. Giờ sức khỏe tốt nè, trời ơi trải nghiệm nhiều thứ gọi là trùng đẹp nguy hiểm nè, đi mới lý thú. Rồi đây là hành trình nửa đoạn đường. Mọi người thấy sau lưng mình đó là Tiger Nest hang cọp. Xây sao mà hay thì cái trời, làm sao mà gánh đá lên cho nó từng viên để mà xây thành một cái tu viện cao như vậy. Đi bộ một mình mà còn không nổi nữa, huống chi mà gánh đá lên để mà xây tu viện như vậy. Bây giờ còn 2 tiếng nữa mới qua được vách bên kia. Chúng ta cố lên thôi Đoàn ơi. Thôi chị chụp như đây là chị mãn nguyện rồi. Chị mãn nguyện đi đến Bhutan. Thôi, chào bà con cô bác. Bây giờ thì Foca đã chinh phục được Tiger Nest và đến được hang cọp. Sau lưng mình là một trong những tu viện nổi tiếng và là hình ảnh đặc trưng biểu tượng của Bhutan. Ai tới Bhutan mà chưa tới chỗ này là coi như chưa tới Bhutan nha. Dù là hơi cực khổ chút xíu, phải leo dốc này kia. Tầm 3 tiếng là chúng ta sẽ tới được vách đá sừng sững. Trời ơi, làm sao mà có thể xây được tu viện dữ dằn như vậy trời. Tương truyền rằng ngày xưa ngài Liên Hoa Sinh có một con hổ biết bay và có cánh bay lên trên này và đậu ở ngay vách đá này để nghỉ chân trước khi thành chánh quả và phi thiên. Bởi vậy mà đây là đặt tên là hang cọp. Hôm bữa đi Thụy Sĩ hệt như vậy luôn nè, cũng thông rồi cũng thung lũng, cũng xanh mướt vậy ha. Nhìn ngôi làng rất là bình yên. Paro là một thị trấn nhỏ thôi. Giờ 11 giờ rưỡi rồi, 3 tiếng đúng rồi. 3 tiếng dạ, 5 cây số mà. Phải cố gắng để mà leo, đó là để mà chiêm ngưỡng cái công trình vĩ đại này. Mà ai coi trong cái clip này được thì mình đi thì nó cũng không có đến nỗi đâu. Tại vì mình đi có một chút xíu mình nghĩ thì nó sẽ khỏe rồi. Rồi mình sẽ đi đến nơi liền. Trời ơi, còn hơn chữa lành luôn. Trời ơi, nhưng mà chị nể phục nhất là trong đoàn mình mấy anh chị lớn tuổi không nghĩ ra mấy anh chị có thể leo được lên tới đây. Thật sự nể phục nhất là chị Mai. Thứ nhất là sao? Chân chị vừa mới gãy xong. Wow, chị còn bắt ốc tùm lum mà chị còn leo được tới đây. Thì em nghĩ rằng em không thể nào em bỏ cuộc với độ cao 5 km như thế này. Có cơ hội hãy nên đến Bhutan. Chuyến đi này cũng rất là cảm xúc. Nào là chuyến đi Pakistan xong tới chuyến đi Bhutan với tất cả mọi người thì thấy ai cũng rất là nhiệt tình, vui như là một gia đình chứ không phải là cũng đi theo tour nữa. Giống như là những thành viên chưa chắc là mình đi với gia đình mình mà đã vui vậy, đã thân mật như vậy, đã giúp đỡ nhau như vậy nữa. Mà có những người ở bên ngoài nhưng mà mọi người rất là gắn kết nhau. Nhưng mà toàn là những thành viên ưu tú, những thành viên được tuyển chọn kỹ lắm mới được tham gia chuyến này nha. Tuyển chọn phải luôn chứ cái 18 luôn. Nhưng mà chị không có biết đất nước Bhutan, nhưng mà chị coi YouTube của Foca rất là nhiều. Chị rất thích cái sự chân thật trong cái YouTube á. Nên thấy mà mình nghĩ ủa sao mình đi được với nó ta. Xong cái thấy đăng phóng theo liền. Nhưng mà thật ra thì do chị theo Chúa nên chị cũng không có thích đi chùa. Thì trong đầu em khi mà vô group á thì em thấy mọi người cũng khá là lớn tuổi. Em có suy nghĩ là chết rồi, Tuổi nhiều số em. tour này nó sợ nó hơi chậm. Nhưng mà khi mà lên xe các em thấy nó không được chậm như em tưởng.
Nên là chị rất là cảm ơn mọi người đã tiếp cho chị được cái động lực, thật sự là cái động lực rất là lớn trong cái chuyến đi này. Là chị học được với chị lớn là một cái sự mà nghị lực. Trước khi đi á, Trước khi đi nói chung là anh cũng không nghĩ tới là chuyến đi này tuyệt vời như vậy mà hạnh phúc như vậy. Nói chung là ngoài mong đợi. Bây giờ hôm nay là chuyến đi hạnh phúc nhất của anh trong đời. Rồi chị có thấy đi du lịch là hạnh phúc không? Hạnh phúc. Quá đã đúng không? Đi du lịch hạnh phúc mà còn tới quốc gia hạnh phúc nữa thì hạnh phúc đó nhân lên gấp 2, gấp 3 lần. Đúng rồi, rất là nhân lên rất là nhiều lần. Mà được đi hoài nữa chứ. Nhưng mà chưa có giành được thương hiệu du lịch nha. Có người là nữ hoàng du lịch đó trong đoàn mình đó. Dạ, rồi xanh ảnh nữa kìa. Xanh ảnh với cô Mai nữa kìa. Đây, xin mời nữ hoàng xanh ảnh. Nữ hoàng xanh ảnh. Nói quá. Đây nữa nè, nữ hoàng. Cô Ba tập quá, cô Mai tập quá chứ. Khi mà mình tới đây rồi mình sẽ thấy là cái hạnh phúc nó không phải nhờ dựa vô những cái yếu tố vật chất bên ngoài, không cần phải giàu có người ta mới hạnh phúc ha. Người ta chỉ cần chấp nhận với những gì người ta đang có ha, những điều gì rất là đơn giản ha, như là môi trường, không khí, thực phẩm và những cái mối quan hệ chung quanh hết sức là lành mạnh. Thì đó là hạnh phúc rồi. Cảm ơn hai đứa con đã dắt cô đến đất nước hạnh phúc. Và chúng ta đang rất hạnh phúc.